còn gọi chùa Bốn Mặt, tọa lạc xã Phú Tân, huyện Châu Thành, tỉnh Sóc Trăng, cách trung tâm tỉnh 7 km, được xây dựng vào năm 1537 với diện tích 7 ha. Và tại nơi đây là mảnh đất nằm trong khu quy hoạch du lịch Giếng Tiên của nghệ sĩ Huyền Linh. Phía trước là lò hỏa táng của chùa Bốn Mặt. Vào ngày 11 tháng 7 vừa qua, nơi đây được phát hiện một phần thân từ khúc đùi trở lên đến hết phần đầu của tượng thần Vishnu, với dáng đứng, 4 tay và 2 chân đều bị gãy. Một tuần sau đó, cũng chính tại nơi phát hiện tượng thần, được các em nhỏ phát hiện thêm một cánh tay phải, trên tay có cầm cái đĩa tròn. Và cứ thế, mỗi tuần đều được thêm các bộ phận còn lại. Một cánh tay trái, trên tay cầm cái huyền trượng, và một cánh tay phải nữa, trên tay cầm quả cầu. Không dừng ở đó, bà con cô chú ở chùa Bốn Mặt một lòng đào tìm cho được các bộ phận còn lại của tượng thần. Và mới nhất gần đây, vào ngày 3 tháng 8, phát hiện thêm đôi bàn chân của tượng thần và được chùa Bốn Mặt phục chế, hoàn thiện với dáng đứng rất đẹp và rất nghiêm trang. Như vậy, chỉ còn chi tiết một cánh tay cầm vỏ ốc tù bà nữa là tượng thần Vishnu đã đầy đủ các bộ phận. Và một điều đáng lưu tâm nhất khi đến chùa Bốn Mặt chiêm bái tượng thần Vishnu, đó là khuôn mặt thần Vishnu với đức vua Jayavamana VII có sự tương đồng với nhau. Và thực hư câu chuyện này sẽ được diễn giải sau đây. Theo sử liệu Chân Lạp, đến đầu giữa thế kỷ thứ 8, các tập đoàn phong kiến mâu thuẫn với nhau, chia lãnh thổ Chân Lạp thành Lục Chân Lạp và Thủy Chân Lạp. Lợi dụng sự chia cách này, vương triều Srivijaya ở Java với triều đại Sridhara bành trướng thế lực thôn tính Chân Lạp. Sau đó, một hoàng tử có tên Sigayaman II thuộc dòng dõi Phù Nam cũ đang ở Java đem quân về thống nhất Thủy Chân Lạp và Lục Chân Lạp, đưa đất nước thoát khỏi sự lệ thuộc của Srivijaya, sáng lập vương triều Angkor năm 802. Vương triều Angkor từng là vương triều hùng mạnh nhất lịch sử Khmer dưới sự trị vì của vị vua được mệnh danh là vị vua bách chiến bách thắng. Cũng chính ông là người cho xây dựng đền Angkor Wat, một công trình vĩ đại mà người đời nghiêng mình kháng phục. Đế chế Khmer dưới sự trị vì của ông đã mở mang bờ cõi đến tận biên giới Bắc Lào ngày nay, phía Nam đến bán đảo Malay, phía Tây đến tận vương quốc Bayan, Myanmar. Vào thế kỷ thứ 12, lúc bấy giờ đất nước Chân Lạp đã rơi vào tay Chiên Thành. Đền Angkor Wat và mọi thể chế hùng mạnh của vương triều Srivijaya II hoàn toàn bị xóa sổ. Sejawamana VII là hoàng tử của vua Dharanindra Waman II. Ông thừa kế một tình cảnh đất nước thảm bại từ khi Sujawamana II mất đi. Loạn lạc dấy lên ở các tỉnh. Quân Champa tàn phá kinh đô dưới thời người bà con Yasovarman II, và sự bất đồng giữa các ông hoàng về hướng liên minh hoặc chống lại Champa. Năm 1165, Tribu Vanarit Yaman chiếm quyền được ngai vàng, nhưng 12 năm sau đó, ông bị giết khi quân Khmer phối hợp với quân Champa tấn công bất ngờ qua ngã biển Tulasap và chiếm lấy Angkor. Sejawamana VII, ông đã giấy binh khởi nghĩa từ rừng núi Kulen, nơi tiên đế dựng nghiệp, và tập hợp các thế lực hùng mạnh đang cát cứ tại các tỉnh thành lúc bấy giờ. Sau 4 năm chiến đấu, ông đã đánh đuổi được quân Champa ra khỏi đất nước, khôi phục lại sự thanh bình và xây dựng lại một đất nước hùng mạnh. Học giả George Godel đã đưa ra giải thích rằng trong số các vị vương quốc Khmer, Jayavamana VII luôn coi mình là một Deva Raja, tức là thần vua. Trong khi đó, người tiền nhiệm của ông là người theo đạo Hindu và coi mình là đồng bản thể của Shiva, và biểu tượng của mình là Dinga. Jayavamana VII là một Phật tử và ông
đã xác định bản thể của mình tương đồng với Đức Phật Bồ Tát. Đền Bay Danh có tổng thể 37 tháp. Đền đá tạc hình khuôn mặt nhìn xuống và nhìn đi bốn phía như sự quan sát nhìn về phía muôn dân để cứu độ chúng sinh theo sự tâm linh của người dân ở vùng này. Tất cả 216 khuôn mặt cười khổng lồ đầy bí ẩn cho đến bây giờ, cả người dân địa phương đến những nhà khoa học cũng chưa giải đáp nổi ý nghĩa của những gương mặt này. Có cười, có suy tư, có buồn não. Sự tương đồng 216 khuôn mặt trên ngọn tháp của ngôi đền so với các bức tượng khác của vua Sejaman VII đã khiến nhiều học giả kết luận rằng những khuôn mặt này chính là đại diện cho vua Sejaman VII. Nhiều người khác lại nói rằng đây là gương mặt của Bồ Tát Quán Thế Âm hay Lokhadvara. Với hai giả thuyết này cũng không coi là ngoại trừ lẫn nhau. Nếu như Sejaman II cho xây dựng Angkor Wat như là một ngôi nhà mồ, đồng thời như một chốn thiên đàng, trong đó ông được thần hóa thành thần Vishnu, thì Sejaman VII xây dựng Angkor Thom ở trung tâm là đền Bay Danh. Ông theo Phật giáo Đại Thừa, vua nhận dạng mình là một vị Bồ Tát hay còn gọi là Lokhadvara, được biến chuyển thành Quán Thế Âm Bồ Tát như ở Trung Quốc, Nhật Bản, Triều Tiên. Thay vì những giáo điều của thần Shiva, Vishnu trước kia, bây giờ những nguyên tắc Phật giáo là nguồn sống của vương quyền, sự thịnh vượng của đất nước, sự phát đạt của người dân. Theo nghiên cứu di khảo cổ học trên đất Đồng Nai cho thấy, di tích kiến trúc đền tháp đạo Hindu, Ấn Độ giáo của cư dân Đồng Nai thời bấy giờ phát triển theo cơ sở truyền thống văn hóa ốc eo, có kế thừa truyền thống văn hóa Angkor. Vùng đồng bằng sông Cửu Long và cận biển phát triển mạnh hai tôn giáo, Hindu và đạo Phật. Đạo Hindu theo phái Shiva và Vishnu, đạo Phật theo Tiểu Thừa và Đại Thừa. Về so sánh nghệ thuật tạc tượng với các pho tượng Vishnu được phát hiện ở đồng bằng sông Cửu Long với miền đông nam Campuchia, chúng ta có thể suy đoán một trung tâm trên vùng đất đông nam Campuchia mang phong cách Phnom Đà, có truyền thống tạc tượng cao lớn, mảnh mai, thân hình mềm mại, dáng đẹp, khung giá đỡ cầu kỳ. Một trung tâm ở miền Duyên Hải, phía đông châu thổ sông Cửu Long, mang phong cách Phnom Đà nhưng có truyền thống tạc tượng nhỏ thấp, thân hình vạm vỡ, thân thái dũng mãnh, khung giá đỡ đơn giản. Phong cách này khá phổ biến và cũng tương đồng với tượng Vishnu ở chùa Bốn Mặt vừa tìm được. Quay lại tượng Vishnu ở chùa Bốn Mặt, ta thấy tượng có chiều cao khoảng 1,5 m, chiều rộng ở ngực 60 cm, thân hình vạm vỡ, cường tráng, đầu đội giác ngọc, trên tay có đeo đôi bông tay và tổng thể khuôn mặt rất hoàn hảo của một vị vua, với bản thể là một vua thần. Dựa theo mốc lịch sử từ thời Phù Nam đến thời cai trị vua Suryavarman II đều theo đạo Hindu, Ấn Độ giáo, đến vua Sejaman VII theo tín ngưỡng Phật giáo của ông, đưa dân chúng theo tín ngưỡng Phật giáo Đại Thừa. Khi Sejaman VII mất đi, các vua nối nghiệp ông lại theo đạo Ấn Độ giáo, và sau này đến Suryavarman VIII lên ngôi cai trị, bị người Thái từ Simla đánh đuổi, chạy trốn trú ẩn ở đồng bằng sông Cửu Long. Sau đó trường phái Tiểu Thừa dần dần đổi chỗ, đưa đất nước theo một con đường định hướng tín ngưỡng như ngày nay. Như vậy, tượng thần Vishnu tìm được ở chùa Bốn Mặt, cho dù có giống vị vua nào đi chăng nữa, Âu cũng là các vị vua có rất nhiều công lao cho việc mở mang bờ cõi, xây dựng nền văn hóa dân tộc, mang lại ấm no sung túc cho muôn dân, xứng đáng để mọi thần dân tín ngưỡng thờ tự như thần, vua và Phật.